Chào cả nhà. Bữa nay mình làm chả giò ăn đó cả nhà. Mình không có đi chạy đi câu gì hết, ở nhà mình làm chả giò ăn. Cái này khoai môn, này cải gót, này củ hành, này bún tàu, này bánh tráng, mình bún chả giò nè. Bây giờ mình bào khoai môn rồi mình cải gót rồi mình làm chả giò. Bỏ củ hành rồi vô. Củ hành tỏi nữa. Cái dừa cho cháu nó đi học về nó ăn. Mẹ nó đi làm. Mẹ cha gì đi làm hết rồi. Cháu nội cháu ngoại mình đông lắm cả nhà ơi, mình làm lần phải nhiều chứ cái sẵn hay cuối tuần nó lại nó ăn. 17 đứa cháu nội ngoại lần đó. Muốn ăn ngon mình bỏ thêm mắm. Mình rửa ra thấy gót cũng bào luôn, rửa đem lại đây bào. Subscribe and like. Bây giờ mình bào cải cà rốt rồi cháu nội cháu ngoại nó ưa chả giò lắm. Rồi nãy giờ mình bào xong rồi, bây giờ mình ướp mình cuốn, mình bỏ bún tàu vô. Bún tàu mình cũng ấy cắt xong rồi. Bỏ thịt vô, 2 kg thịt, 2 kg thịt thái chay. Rồi bỏ hạt nêm, à, 4 muỗng hạt nêm đi, 4 muỗng nhỏ, 2 muỗng bột ngọt nhỏ, muỗng nhỏ, muỗng cà phê mà nhát xíu, đường, hai muỗng rưỡi đường, nhiều quá cái nó khét, muối, tỏi mới xay xong, tiêu nhiều nó thơm. Rồi mình nhồi cho gì nào nó đều hết cho mình mới cuốn được. Nhồi được đông.
2 củ môn chắc là 2 ký mấy, ký rưỡi, 3 củ, ký rưỡi cải gót. Hai ký thịt được rồi đó. Nó bao tay mới cuốn được, chứ có bao tay cuốn không được. Sao mình cuốn mình chén này vậy? Bây giờ lọc về cuốn thì nó lâu. Mình chép bằng trứng gà cả nhà. Đó, mình cũng bánh tráng vậy. Lọc tôm cái mình làm bún bì mình ăn. Tôm với mình xào. Tôm mình chút mình lọt, chả giò mình cũng cuốn sẵn. Bì, nước mắm mình cũng làm sẵn. Rau, giá, rau thơm, dưa leo, còn bún mình chưa trụng, ít mình trụng. Bây giờ mình soạn lột tôm. Mình làm xong lát mà cả nhà dùng với mình nha. Tôm. Rồi cho nó săn cái mình nêm hạt nêm vô, săn lên mình hạt nêm. Mình chưa săn nó thịt nó chưa, tôm nó chưa săn mình nêm hạt nêm vô cho nó bị bụng á cả nhà, cho nó chín nêm hạt nêm như vậy. Mình khỏi ăn đường, nước mắm mình nó có chua ngọt. Nó chín hết rồi mình nêm hạt nêm. Chút xíu nữa. Muỗng nhỏ bột ngọt cho ăn, nửa muỗng cũng được, nửa muỗng. Ăn bột ngọt nhiều cũng không tốt. Hạt nêm ha cả nhà. Muỗng rưỡi hạt nêm. Muỗng tiêu. Hành lá bỏ vô nó thơm, mà mình xào củ hành với tỏi là nó cũng thơm rồi. Rồi cho nó khô lại cái rồi. Bây giờ mình bỏ qua một bên, bắt dầu ăn vô lên mình chiên chả giò. Dầu ăn bắt lên mình chiên chả giò. Chả giò đây, dầu sôi mình bỏ vô mình chiên. Sôi.
Rồi cái nhãn này nó cũng vàng rồi, gặt ra luôn. Rồi, đầu tiên cũng xong rồi. Rồi, nãy giờ mình làm xong rồi, bây giờ mời cả nhà dùng với mình nha. Dùng bún với mình. Bún phải dài. Đói rồi. Ủa? Còn lại nói làm bánh khọt à, không có làm gì. Dùng bún bì. Nhưng mà những bánh khọt à. Con chài thơm mà cả nhà bây giờ ăn. Này, bỏ bì cho. Ít. Thôi. Bì. Tôm. Tôm mình xào xong. Còn cái nước mắm này thấy là chưa? Có mình sẽ giò nó ra. Mời cả nhà dùng chả giò với mình nha, dùng cuốn chả giò. Mà cả nhà dùng miếng bún. Mắm này ngon rồi. Ngon quá cả nhà, có tôm luôn ngon. Mắm ngon. Đúng bài.